CP Hải Dương trong tôi là thanh xuân, là công hiến, là tương lai, là cuộc sống. Ngành chăn nuôi Việt Nam phát triển hết sức là mạnh mẽ. Vấn đề đặt ra là nhu cầu thức ăn chăn nuôi mỗi ngày một cao. Thì CP Việt Nam thì đã quyết định xây dựng thêm một cái nhà máy thứ hai ở khu Phía Bắc. Tọa lạc tại khu công nghiệp Tân Trường, huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương, chi nhánh nhà máy Hải Dương là địa điểm phù hợp và thuận lợi nhất để phục vụ khách hàng tại khu vực Bắc sông Hồng. Đây cũng là địa điểm thuận lợi trong việc vận chuyển nhập khẩu từ cảng Hải Phòng về nhà máy Hải Dương. Từ chủ trương đó, năm 2009, công ty đã xin cấp phép và xây dựng nhà máy và năm 2013, nhà máy đã đi vào hoạt động. Nhà máy Hải Dương là nhà máy tôi tự hào nhất. Khi xây dựng, chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn, thời tiết lạnh và gió bão, nhưng tất cả đều vượt qua vì có sự chung sức của mọi người ở bên. nhà máy Hải Dương đã đưa vào sản xuất khoảng 2013. Mình dùng thời gian hơn 1 năm để mình hoàn thiện lại sản xuất của mình. Lúc đó là bên nhà máy còn lắp đặt có khoảng 4 line sản xuất, line công viên. Công suất của mình hơn 30.000. Khi nhà máy Hải Dương sản xuất mẻ cám đầu tiên thì chúng tôi đã vô cùng hồi hộp và lo lắng. Và khi mẻ cám đầu tiên được ra lò thì chúng tôi đã vô vàn trong cảm xúc. 10 năm nhà máy Hải Dương đi vào sản xuất là một chặng đường dài để chúng tôi chinh phục quy trình vận hành, quy trình sản xuất. Cùng nhau vượt qua khó khăn dịch bệnh, mọi người đều cố gắng hết mình để đưa nhà máy phát triển ngày càng lớn mạnh. Tôi vẫn nhớ cái giai đoạn mà chống dịch Covid-19 thì anh em chúng tôi đã phải túc trực tại nhà máy để đảm bảo cái hoạt động sản xuất kinh doanh không bị gián đoạn. Và đặc biệt thì tại đêm giao thừa thì chúng tôi đã được Tổng Giám đốc Ban Chi kết nối trực tiếp và gửi lời chúc mừng năm mới tới chúng tôi và động viên anh em chúng tôi vừa cùng nhau vượt qua cái giai đoạn khó khăn này. Bằng những nỗ lực không ngừng nghỉ, chi nhánh tại Hải Dương của CP Việt Nam đã trở thành nhà máy trọng điểm, đóng góp đáng kể cho sự phát triển kinh tế địa phương và là một trong những trụ cột quan trọng của CP Việt Nam. Sau 10 năm xây dựng và phát triển, đến nay chi nhánh đã đạt được nhiều thành tựu đáng kể. Công suất sản xuất ổn định và phát triển mở rộng thêm nhiều chi nhánh đại lý phân phối sản phẩm tại 12 tỉnh. Cán bộ công nhân viên nhà máy luôn không ngừng học hỏi, tìm tòi và phát triển trong công việc. Nhà máy đã có hơn 17.400 sáng kiến phát minh lớn nhỏ về năng lượng, tăng năng suất, giảm thời gian sản xuất và tiết kiệm 3,8 tỷ chi phí sản xuất trong năm 2022 và 2,1 tỷ từ đầu năm 2023 đến nay. Những sáng kiến này đã góp phần không nhỏ trong việc cải thiện công suất của nhà máy từ 1.970 tấn trên một ngày theo thiết kế ban đầu, giờ đã được nâng lên 2.460 tấn trên một ngày. Bên cạnh đó, nhà máy nhận được rất nhiều giải thưởng của cả địa phương lẫn trung ương về những đóng góp cho sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương. Là nhà máy xanh thân thiện với môi trường, đảm bảo an toàn vệ sinh lao động, đảm bảo an sinh xã hội trên địa bàn tỉnh. Với 6 giá trị cốt lõi và 3 lợi ích hướng đến đất nước, người dân và công ty, bên cạnh hoạt động kinh doanh, CP Việt Nam chi nhánh Hải Dương luôn chú trọng vào việc xây dựng văn hóa doanh nghiệp từ các hoạt động có ích cho xã hội. Cùng với sự phát triển của nhà máy, các hoạt động hiến máu nhân đạo đầy ý nghĩa, đồng hành cùng với hành trình đỏ, lễ hội Xuân Hồng, giúp đỡ người tàn tật, người cao tuổi, trẻ em nghèo trong chuỗi hoạt động đền ơn Tổ quốc Việt Nam ngày càng được hưởng ứng và nhân rộng, thu hút số lượng lớn cán bộ công nhân viên nhà máy tham dự. Những hoạt động đầy tính nhân văn không những lan tỏa tinh thần tương thân tương ái đến với cộng đồng mà còn góp phần tạo nên sự gắn bó, đoàn kết trong nội bộ công ty. CP Hải Dương chúng tôi cũng liên tục tổ chức những cái hoạt động thiện nguyện, hoạt động về hiến máu nhân đạo, những hoạt động về khám bệnh phát thuốc miễn phí và đặc biệt là những cái hoạt động mà chăm sóc về vấn đề môi trường như là làm sạch môi trường trong nhà máy cũng như xung quanh khu vực nhà máy hàng tuần. Cán bộ công nhân viên công ty thì cũng rất là thân thiện gắn bó, cũng luôn hỏi thăm và động viên nhau, đặc biệt là qua những cái hoạt động thăm gia đình của nhau và chia sẻ động viên. CP Hải Dương là gia đình số 2 của tôi, là
anh em làm việc có gia đình, không phải là có sếp với nhân viên. Căn cứ theo chính sách của CP Việt Nam, toàn bộ hoạt động sản xuất kinh doanh dịch vụ của nhà máy CP Hải Dương chúng tôi định hướng theo phát triển bền vững và phấn đấu là một trong những nhà máy dẫn đầu về chất lượng và công nghệ. CP Việt Nam chi nhánh Hải Dương hiện có khoảng 312 cán bộ công nhân viên đang làm việc tại nhà máy, trong đó có hơn 145 cán bộ nhân viên là người địa phương. Trong chặng đường 10 năm qua, chi nhánh nhà máy luôn coi trọng bồi dưỡng, phát triển và gắn kết đội ngũ cán bộ công nhân viên. Rất nhiều cán bộ công nhân viên từ khắp nơi đã đồng hành cùng với nhà máy, chọn CP Hải Dương là mảnh đất lành để cống hiến những ngày tháng thanh xuân đẹp nhất để lập nghiệp và gắn bó phát triển. Và chị Thản nói, suốt trong nhiều năm qua, tất cả các nhà máy CP đầu tiên ở trong nước, thì nhà máy Hải Dương này là nhà máy đầu tiên mà chỉ trong vòng 3 năm đi vào hoạt động đã đầy được công suất. Như ở đây là nhà máy này thì là sẵn sàng là bên anh em là làm việc là như thế mới có khách hàng và nhà nước là đi tham quan là như thế. Mình vào được công ty được 10 năm rồi, bao nhiêu sự vất vả lo âu của mình đã được đến ngày hôm nay là mình rất là vui khi được gắn bó với công ty. Ngày đầu tiên thì còn bỡ ngỡ nhưng mà được sự quan tâm của tất cả các ban lãnh đạo cùng cả phòng hành chính, cho nên là mình đã vượt qua được những cái nỗi lo âu như thế. Đến ngày hôm nay thì mình đã được mọi người yêu mến, cũng như trong công việc thấy vui vẻ. Tôi yêu CP Hải Dương. Nhân sự kiện 10 năm CP Hải Dương đi vào hoạt động, xin chúc tất cả cán bộ công nhân viên công ty luôn mạnh khỏe, luôn hạnh phúc, luôn thúc đẩy CP Hải Dương ngày một phát triển hơn nữa, ngày một mạnh mẽ hơn nữa. Tôi xin chúc cho chính điều chúng ta đã làm được sẽ giúp cho mọi người và công ty vững bước hướng tới nhiều thành công hơn nữa trong tương lai. Là một người gắn bó sâu sắc với CP Hải Dương, tôi mong muốn tại nơi đây được kỷ niệm nhiều ngày thành lập hơn nữa, có thể 20 năm, 30 năm, 50 năm và nhiều hơn thế nữa. Chúc nhà máy Hải Dương với anh em càng ngày càng phát triển. Nhân dịp nhà máy CP Hải Dương kỷ niệm 10 năm, xin chúc CP Hải Dương ngày càng phát triển, ngày càng thành công hơn nữa. Trong dịp nhà máy 10 năm nhà máy Hải Dương đưa vào sản xuất, tôi xin chúc nhà máy Hải Dương và anh chị em càng ngày càng phát triển nhiều hơn nữa trong tương lai. Nhân dịp kỷ niệm 10 năm nhà máy CP Hải Dương đi vào sản xuất, xin kính chúc ban lãnh đạo công ty cùng toàn thể các anh chị em có thật nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui. Kính chúc công ty ngày càng phát triển lớn mạnh và gặt hái nhiều thành công trong tương lai. Chúc cho CP Hải Dương ngày càng phát triển, chúc cho toàn thể cán bộ công nhân viên CP Hải Dương ngày càng có thật nhiều sức khỏe. Chúc cho CP Hải Dương ngày càng vững bước trên chặng đường phía trước. Chúc cho nhà máy ngày càng phát triển, chúc anh em nhiều sức khỏe và bình an, cùng nhau tiến tới một tương lai tốt đẹp. Chúc nhà máy CP Hải Dương thành công vững mạnh. Chúc cho CP Hải Dương luôn phát triển không ngừng, sản phẩm công ty CP Hải Dương luôn dẫn đầu thị trường và luôn là sự lựa chọn hàng đầu của người chăn nuôi. CP Hải Dương thành công, CP Hải Dương phát triển. Tự hào CP Hải Dương. Tôi yêu CP